Xin chào các bạn, hôm nay Hà Thanh tiếp tục kể 5 câu chuyện ngắn về cuộc sống, mời các bạn cùng nghe. Câu chuyện 201 một mùa đông ấm áp. Seoul, cuối năm, làn gió lạnh từ phía bắc thổi qua những con phố, phủ lên thành phố lớp tuyết mỏng. Cô gái trẻ Jimin, vừa bước vào tuổi 28, đang ngồi trong một quán cà phê nhỏ ven đường. Mùa đông ở Hàn Quốc luôn mang đến một cảm giác cô đơn, nhưng cũng là lúc mọi người tìm về những giá trị gia đình và chăm sóc bản thân nhiều hơn. Jimin là một nhân viên văn phòng, làm việc trong một công ty nhỏ chuyên cung cấp dịch vụ tài chính. Dù công việc không phải là mơ ước lớn nhất của cô, nhưng nó đem lại cho cô một cuộc sống ổn định. Tuy nhiên, gần đây, Jimin bắt đầu cảm thấy lo lắng về tương lai tài chính của mình. Cô không có khoản tiết kiệm lớn, lại thường xuyên chi tiêu vào những thứ không cần thiết, từ việc mua sắm quần áo mới cho đến các bữa ăn ngoài hàng quán. Một ngày, khi Jimin đang uống cà phê một mình, cô gặp lại So Jin, bạn thân từ thời đại học. So Jin bây giờ đã là một chuyên gia tài chính, công việc ổn định và có một cuộc sống khá thoải mái. Cả hai ngồi trò chuyện lâu, và So Jin nhận ra sự băn khoăn trong ánh mắt của Jimin. Cô nhẹ nhàng hỏi, Jimin, sao cậu trông lo lắng vậy? Jimin thở dài, chia sẻ về sự bất an của mình trong việc quản lý tiền bạc. Không biết cách tiết kiệm và đầu tư đúng đắn. So Jin mỉm cười và kể cho cô nghe một câu chuyện. Ngày trước, khi mình mới bắt đầu đi làm, mình cũng không biết cách quản lý tài chính. Cũng giống như cậu, mình thường tiêu tiền vào những thứ không cần thiết và cảm thấy lo lắng về tương lai. Nhưng rồi mình học được một điều quan trọng, tiền bạc là công cụ, không phải là mục đích. Nếu không quản lý được nó sẽ nhanh chóng tuột khỏi tay. Mình bắt đầu tạo một ngân sách mỗi tháng, dành một phần tiền cho việc tiết kiệm và đầu tư. Bắt đầu từ những khoản nhỏ, dần dần mình cảm thấy an tâm hơn về tương lai. Câu chuyện của So Jin làm Jimin giật mình nhận ra rằng, cuộc sống không thể cứ mãi chạy theo những món đồ xa xỉ hay những bữa ăn ngoài đắt tiền. Cô quyết định sẽ thay đổi cách quản lý tài chính của mình. Cô lập kế hoạch chi tiêu hợp lý, dành ra một phần thu nhập để tiết kiệm và bắt đầu tìm hiểu về những khoản đầu tư an toàn. Cuối năm, khi những ngày đông trở nên lạnh giá hơn bao giờ hết, Jimin ngồi lại trong quán cà phê quen thuộc, nhìn ra ngoài cửa sổ tuyết rơi nhẹ. Cô mỉm cười khi nghĩ về những thay đổi mà mình đã thực hiện. Cảm giác an tâm và bình yên dần dần lan tỏa trong lòng. Cô hiểu rằng, chăm sóc sức khỏe tài chính không phải là một điều gì đó quá phức tạp, chỉ cần có kế hoạch, biết quản lý và tiết kiệm, cuộc sống sẽ ổn định hơn. Thang bài học. Chăm sóc sức khỏe tài chính là một kỹ năng quan trọng giúp bạn ổn định cuộc sống. Biết cách quản lý tiền bạc, tiết kiệm và đầu tư hợp lý sẽ giúp bạn vượt qua những lo âu về tương lai và tạo nền tảng vững chắc cho những kế hoạch lâu dài. Câu chuyện 202 chuyện tình Noel dưới ánh đèn Bắc Âu vào một buổi tối đông lạnh giá ở thành phố Helsinki, nơi những bông tuyết trắng muốt phủ đầy trên các mái nhà. Clara, một cô gái trẻ người Phần Lan, đi dạo trên con phố cổ đầy ánh đèn lấp lánh. Cây thông Noel lớn ở quảng trường chính đã được trang trí với vô vàn ngôi sao vàng lấp lánh, và những người dân xung quanh đều đeo khăn quàng và mũ ấm để chống lại cái lạnh cất ra. Clara đã sống ở Helsinki suốt cả đời, nhưng mỗi mùa Noel, cô lại cảm thấy có một cái gì đó thật đặc biệt về những con phố này. Cô yêu vẻ đẹp yên bình của thành phố, yêu những ngôi nhà nhỏ ẩn mình trong tuyết trắng, và cả những cửa hàng bán đồ thủ công truyền thống. Trong lúc đi lang thang, Clara bỗng nhìn thấy một quầy bán đồ thủ công nhỏ nằm khiêm tốn trong góc phố. Có gì đó lôi cuốn cô tiến lại gần, và cô phát hiện ra một người đàn ông đang ngồi khắc những biểu tượng nhỏ xinh xắn lên gỗ. Anh ta nhìn cô với ánh mắt ấm áp, đôi mắt xanh như bầu trời Phần Lan mùa đông, và một nụ cười nhẹ nhàng. Chào cô, tôi là Mika. Cô có thích những món đồ này không? Mika hỏi, giọng anh trầm ấm như tiếng gió. Clara mỉm cười, tôi chưa từng thấy những món đồ này trước đây. Chúng thật đẹp, nhưng tôi không hiểu chúng có ý nghĩa gì. Mika ngẩng đầu lên, đôi mắt sáng lên với sự thích thú. Mỗi món đồ đều mang một câu chuyện riêng. Tôi khắc lên đó những hình ảnh về cuộc sống, về thiên nhiên và con người. Và mỗi khi ai đó hỏi về chúng, tôi lại được kể một câu chuyện mới. Câu trả lời của Mika khiến Clara cảm thấy một sự tò mò lạ kỳ. Cô ngồi xuống gần anh và bắt đầu lắng nghe từng câu chuyện về các biểu tượng trên gỗ.
Chúng là những ký hiệu của các mùa trong năm, của những khoảnh khắc đặc biệt mà con người Phần Lan luôn trân trọng, từ ánh sáng ban mai mùa xuân cho đến màn đêm dài trong mùa đông. Trong suốt cuộc trò chuyện, Clara nhận ra rằng Mika không chỉ khắc những hình ảnh trên gỗ, mà còn khắc cả những câu chuyện cuộc đời mình vào đó. Mỗi món đồ là một minh chứng cho lòng kiên nhẫn, cho sự yêu thương và quan tâm đến những điều nhỏ bé xung quanh. Khi buổi tối dần buông xuống, Clara đứng dậy, cảm ơn Mika về những câu chuyện thú vị. Cô nhận ra rằng trong cuộc sống này, có rất nhiều điều mà ta chưa từng hiểu hết, và những khoảnh khắc kỳ diệu luôn đến khi ta giữ cho mình lòng hiếu kỳ, sự tò mò về thế giới xung quanh. Trên đường về nhà, Clara cảm thấy trái tim mình ấm áp hơn bao giờ hết, như thể mùa đông lạnh giá không còn đáng sợ nữa, mà trở thành một phần của những câu chuyện đẹp đẽ mà cô sẽ không bao giờ quên. Bài học, giữ cho mình lòng hiếu kỳ giúp ta khám phá và hiểu biết sâu sắc hơn về thế giới. Nó là động lực không chỉ để chúng ta tìm kiếm câu trả lời, mà còn để chúng ta yêu thương và trân trọng những điều tưởng như giản đơn xung quanh mình. Câu chuyện 203 cuộc gặp gỡ dưới ánh đèn thành phố giữa lòng thành phố Thượng Hải sầm uất, nơi những tòa nhà chọc trời phản chiếu ánh sáng rực rỡ của đèn neon. Liên một cô gái trẻ đam mê sách vở thường xuyên lui tới một quán cà phê nhỏ trong một ngõ hẻm yên tĩnh. Quán cà phê này, với không gian nhẹ nhàng và lãng mạn, luôn là nơi cô tìm thấy sự bình yên sau những giờ làm việc căng thẳng. Mỗi buổi chiều, Liên ngồi bên cửa sổ, nhâm nhi ly trà hoa cúc và lật dở những cuốn sách mà cô yêu thích. Cô đọc đủ loại sách, từ văn học cổ điển Trung Hoa đến những tác phẩm hiện đại của các tác giả phương Tây. Với Liên, sách không chỉ là nguồn giải trí, mà còn là cách để cô mở rộng kiến thức và tầm nhìn về thế giới rộng lớn ngoài kia. Một buổi tối, khi Liên đang mải mê với cuốn tiểu thuyết yêu thích, một chàng trai bước vào quán. Anh ta mang theo vẻ ngoài lịch lãm, ánh mắt sắc sảo nhưng đôi phần lạc lõng giữa không gian ồn ào của thành phố. Anh gọi một cốc cà phê đen rồi ngồi xuống một bàn gần Liên. Không lâu sau, anh ngước lên và nhận ra Liên đang đọc cuốn sách mà anh cũng đã từng rất yêu thích. Cuốn sách này hay thật, anh lên tiếng, khiến Liên giật mình. Tôi đã đọc nó 1 năm trước, nó làm tôi suy nghĩ rất nhiều về cuộc sống. Liên ngẩng lên, nhìn anh với ánh mắt tò mò. Vậy sao? Tôi vừa bắt đầu đọc nó. Cảm ơn anh đã chia sẻ. Nó thực sự rất thú vị, cô mỉm cười đáp. Chàng trai, tên là Tường, là một nhà đầu tư trẻ thành đạt. Dù công việc luôn bận rộn, anh luôn tìm thời gian để đọc sách, vì anh tin rằng những cuốn sách không chỉ mở mang kiến thức mà còn giúp con người hiểu rõ hơn về thế giới và chính bản thân mình. Tường bắt đầu chia sẻ với Liên về những cuốn sách mà anh yêu thích, những bài học anh đã học được từ đó, và cách mà những cuốn sách đã giúp anh thành công trong công việc cũng như cuộc sống. Càng trò chuyện, Liên càng cảm thấy có sự kết nối đặc biệt giữa hai người. Cô nhận ra rằng, dù họ đến từ những thế giới khác nhau, một người là người làm việc trong ngành tài chính, người kia là một nhân viên marketing bình thường, nhưng cả hai đều có chung một niềm đam mê lớn, sách. Những cuộc trò chuyện sâu sắc về những cuốn sách, những câu chuyện và những triết lý sống khiến họ hiểu nhau hơn và tạo nên một sự kết nối bất ngờ. Dần dần, Liên không chỉ tìm thấy những cuốn sách mới để đọc mà còn học được cách nhìn nhận thế giới từ nhiều góc độ khác nhau. Những câu chuyện của Tường đã mở rộng tầm nhìn của cô về những cơ hội và thách thức trong công việc, cũng như những giá trị quan trọng trong cuộc sống. Cô nhận ra rằng việc đọc sách không chỉ là để giải trí mà còn là để phát triển bản thân, học hỏi từ những người đi trước và áp dụng những bài học đó vào cuộc sống hàng ngày. Một buổi tối, khi mùa xuân đến gần, Liên và Tường cùng nhau ngồi trong quán cà phê. Mỗi người cầm một cuốn sách trong tay. Tường nhìn cô với ánh mắt dịu dàng. Anh nghĩ rằng nếu chúng ta không ngừng đọc, không ngừng học hỏi, thì dù cuộc sống có thay đổi thế nào, chúng ta vẫn sẽ luôn đi đúng hướng. Liên cười, đôi mắt sáng lên như những vì sao trong đêm. Cô biết rằng, nhờ những cuốn sách, cô không chỉ học hỏi được kiến thức mà còn khám phá ra những giá trị sâu sắc trong cuộc sống, giúp cô trưởng thành và mạnh mẽ hơn. Bài học, đọc sách thường xuyên không chỉ giúp mở rộng kiến thức mà còn giúp ta có tầm nhìn rộng lớn hơn về thế giới. Đó là cách học hỏi không ngừng, giúp chúng ta phát triển bản thân và đối diện với những thử thách trong cuộc sống một cách thông thái hơn. Câu chuyện 204 võ sĩ và bài học từ thất bại. Trong một ngôi làng nằm giữa những ngọn núi trùng điệp, nơi gió lạnh thổi qua từng khe đá, có một trường võ nổi tiếng với những võ sĩ xuất sắc.
Trường võ này do sư phụ Hàn sáng lập, không chỉ dạy võ mà còn truyền dạy những bài học sâu sắc về cuộc sống. Một chàng trai trẻ tên Luan, đầy tham vọng, đã đến trường võ với mong muốn trở thành võ sĩ vĩ đại. Tuy nhiên, dù rất chăm chỉ tập luyện, anh luôn phải nhận thất bại trong những trận đấu tập với các võ sĩ khác. Mỗi lần thua cuộc, Luan lại cảm thấy thất vọng, đôi khi muốn từ bỏ. Một sáng sớm, sau trận đấu thua thảm hại, Luan ngồi lặng lẽ dưới gốc cây cổ thụ trong sân trường. Sư phụ Hàn đến gần, nhìn anh với ánh mắt đầy kiên nhẫn. Con đừng buồn vì thất bại, ông nhẹ nhàng nói. Thất bại là người thầy vĩ đại, nó giúp con nhận ra những thiếu sót và là cơ hội để con trưởng thành. Luan im lặng lắng nghe, cảm nhận sự chân thành trong lời sư phụ. Sau cuộc trò chuyện đó, anh nhận ra rằng mỗi thất bại không phải là kết thúc, mà là một bài học quý giá. Anh bắt đầu phân tích những trận thua, học hỏi từ mỗi sai lầm và cải thiện bản thân từng ngày. Thời gian trôi qua, Luan dần trở nên mạnh mẽ hơn. Một ngày, anh được chọn tham gia một trận đấu quan trọng để tranh danh hiệu võ sĩ cuối cùng. Đối thủ của anh là một võ sĩ lão luyện, nổi tiếng và rất mạnh mẽ. Trận đấu căng thẳng, nhưng Luan nhớ lại những thất bại trước đây, bình tĩnh và tự tin chiến đấu. Cuối cùng, anh chiến thắng. Không phải chỉ vì anh mạnh mẽ hơn, mà vì anh đã học được cách đứng lên từ thất bại. Không bỏ cuộc và kiên trì đến cuối cùng. Bài học, thất bại không phải là dấu chấm hết mà là bài học quý giá. Nó giúp chúng ta nhận ra điểm yếu và mở ra cơ hội để cải thiện. Thất bại là bước đệm cần thiết trên con đường dẫn đến thành công, và học cách đối diện với nó chính là chìa khóa để đạt được những điều lớn lao trong cuộc sống. Câu chuyện 205 tựa bài, món quà cuối năm. Vào một buổi chiều cuối năm lạnh giá, khi những bông tuyết rơi lác đác trên con phố chính của Chicago, Emma, một cô gái trẻ làm việc tại một công ty quảng cáo, đang bước vào một cửa hàng bánh ngọt nhỏ xinh. Cô không chỉ tìm mua một chiếc bánh cho bữa tiệc đón năm mới mà còn có một lý do quan trọng khác. Cô muốn gặp lại Jack, người bạn lâu năm và đồng nghiệp của cô. Jack là người đã giúp Emma rất nhiều trong công việc và luôn sẵn sàng đứng về phía cô khi cô gặp khó khăn. Tuy nhiên, trong vài tuần gần đây, Emma nhận thấy Jack trở nên xa cách và ít nói chuyện hơn. Anh cũng không còn tham gia các cuộc gặp gỡ công ty như trước. Cô lo lắng, không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Khi bước vào cửa hàng bánh, Emma nhìn thấy Jack đứng sau quầy, mắt anh chăm chú nhìn vào máy tính như đang tính toán điều gì đó. Cô mỉm cười và tiến lại gần. Chào Jack, lâu rồi không gặp cậu. Jack ngẩng lên, đôi mắt anh có chút ngỡ ngàng nhưng nhanh chóng sáng lên khi nhận ra Emma. Emma, thật vui khi gặp lại cậu. Cậu đã chuẩn bị cho bữa tiệc năm mới chưa? Emma cảm thấy có điều gì đó không ổn. Cô ngồi xuống bên cạnh Jack và nhẹ nhàng hỏi, cậu có vẻ mệt mỏi. Có chuyện gì xảy ra à? Jack thở dài, đặt chiếc máy tính xuống và nhìn thẳng vào Emma. Mình thật sự không ổn, Emma. Công việc chất đống, nhưng mình không thể hoàn thành được mọi thứ đúng hạn. Mình đã không thể giao tiếp hiệu quả với đồng nghiệp và sếp, và bây giờ họ đang cảm thấy thất vọng. Cảm giác như mình đã bỏ lỡ rất nhiều trách nhiệm quan trọng. Emma lắng nghe và nhìn anh với ánh mắt thấu hiểu. Cậu biết không, Jack, trách nhiệm không chỉ là việc hoàn thành công việc mà còn là việc giữ lời hứa và chăm sóc những mối quan hệ xung quanh mình. Nếu cậu đã làm việc cùng đồng nghiệp nhiều năm, họ sẽ hiểu và chấp nhận nếu cậu chủ động nói ra vấn đề mình gặp phải và tìm cách giải quyết. Sự thành thật và cam kết là quan trọng nhất. Jack ngạc nhiên và có chút bối rối. Mình đã cố gắng, nhưng dường như mọi thứ cứ tuột khỏi tay. Emma nhìn anh và nói, hãy bắt đầu từ những điều nhỏ nhất. Hãy chủ động xin lỗi những người mà cậu đã làm họ thất vọng. Đưa ra những cam kết rõ ràng và nghiêm túc về việc hoàn thành công việc. Quan trọng hơn, hãy trao đổi thường xuyên với họ, để họ hiểu tình hình và biết rằng cậu đang cố gắng. Đó mới là cách cậu thể hiện trách nhiệm với công việc và với mọi người. Jack im lặng một lúc, rồi gật đầu. Cảm ơn em, Emma. Mình đã không nhìn nhận đúng vấn đề. Mình sẽ thử làm những gì em nói. Ngày hôm sau, Jack đã làm theo lời Emma. Anh chủ động gặp gỡ sếp và các đồng nghiệp để thừa nhận những thiếu sót của mình, đồng thời đưa ra kế hoạch cụ thể để hoàn thành công việc. Anh cũng xin lỗi những người đã bị ảnh hưởng bởi sự chậm chế của anh và cam kết sẽ cải thiện trong thời gian tới. Dần dần, không chỉ công việc của anh được cải thiện mà các mối quan hệ trong công ty cũng trở lại bình thường. Vào đêm giao thừa, khi Emma và Jack gặp lại nhau tại bữa tiệc năm mới, anh mỉm cười hạnh phúc.
Cảm ơn em, Emma. Em đã giúp mình nhận ra điều quan trọng nhất. Khi mình sống có trách nhiệm, không chỉ công việc mà cả mối quan hệ xung quanh mình cũng trở nên tốt đẹp hơn. Bài học, sống có trách nhiệm không chỉ là hoàn thành công việc mà còn là giữ lời hứa và duy trì các mối quan hệ. Khi bạn chủ động nhận trách nhiệm, đối mặt với những sai sót và cải thiện từng bước, bạn không chỉ xây dựng được niềm tin với người khác mà còn trưởng thành trong công việc và cuộc sống. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại trong những câu chuyện nhỏ về cuộc sống tiếp theo nhé.